Trời trông có vẻ không mưa được nữa đâu. Hôm nay mình sẽ không ra suối nữa. Mình đi vào rừng kiếm ít sản vật rừng mang chợ bán. Nhân tiện mình sẽ đi xa hơn, kiếm xem có mảnh đất nào để mình khai hoang. Mưa nhiều quá, rau cải mọc lên xấu thật đấy. Uống nước này chắc lại chết hết thôi. Gãy hết cây. Có rau dứa liệt đấy. Po ơi, khu này đến chuối rồi Po ơi. Đây nhiều chuối to lắm. Mà con mình chỉ chặt cái này thôi nhỉ. Không đi nữa. Nào Po. Mẹ ơi, cái to thì mẹ có vác được không? Có, mày vác được mà. Được rồi, rồi mày để đây nhé. Mà hai mẹ con mình đi đến cái lán hôm trước mẹ với con dẫn bác Công lên ấy. Xong bây giờ mẹ con mình đi vào trong đấy xem mà bác sống ra sao nhỉ. Đi, đi về, đi đi. Này, để đây. Đi. Mẹ ơi, con thấy cái nhà đấy bác ấy con nên ở nơi đó, bác ấy ở. Cũng không biết được nữa, hôm nọ mẹ con mình dẫn bác vào làn đấy cũng hỏng hết rồi. Nhưng mà bác ấy bảo là nếu mà bác ấy ở bác khắc tu sửa. Bây giờ hai mẹ con mình cứ đi vào xem là bác có ở đấy không. Đi. To ơi To. Dạ. Ngôi làn đến chưa vậy? Đấy, không biết là bác ấy có ở trong đấy không, đi vào xem có bác ấy không. Tu sửa thì sao ấy. Mẹ ơi, con có thấy có ai đâu. Không thấy có ai. Vào đây xem có ai. Không có ai ở nhà này. Nhà thấy dọn sạch sẽ ở đây rồi mà không thấy có người nhỉ. Cũng thấy tu sửa lại hết nóc mái nhà rồi. Mà cỏ lại ở sân này mọc lên hết hay là họ rời đi rồi. Cỏ lại thấy mọc lên hết rồi. Lá cây thì rụng hết ở đây. Như kiểu là họ rời đi không có người ở đây rồi con ạ. Đi, con mình đi vào trong này xem. Cỏ mọc lên cao hết rồi. Như kiểu họ cũng ở đây một thời gian họ mới rời đi con ạ. Đây họ vẫn nấu ăn ở đây mà. Bếp này là cũng thấy họ chắc họ cũng đi lâu rồi. Ngôi nhà thì thấy sửa sang lại hết. Xung quanh thì phát dọn sạch sẽ. Không biết lý do gì mà anh ấy không ở nhỉ.
Khu này thì cũng rất là đẹp. Chắc dân này có chủ hay là họ đuổi đi rồi. Chỗ này ở đẹp như thế tại sao anh không ở? Đi con ơi. Chẳng có cái gì. Họ không để lại cái gì đâu con ạ. Chắc là họ rời đi rồi. Theo con mình về thôi nhỉ. Đi con ơi. Loại ốc này ăn rất là ngon. Quanh khu này chắc có nhiều đấy. Mình đi mình phải để ý nhặt mang về làm món ăn mới được. Cái quả gì này? Quả này là quả gì nhỉ? Ăn thử xem như nào. Ngon đấy. Chua chua ngọt ngọt. Ngon đấy. Mình nhặt ít mang theo được. Không có cả ốc này. Hay quá nhỉ. Ốc. Đây, lại ốc này. Hình như ốc tập trung ra cái quả này hay sao ấy. Ốc tiếp. Ốc này.
Đây là cái vực. Sâu thế nhỉ. Này mình đi phải cẩn thận thôi, ngã vào đây chết. Đấy. Tạm thời vào ngày chắc đủ ăn đấy. Đây là cây thuốc nam mà người dân rất hay dùng để đun nước uống hàng ngày này. Cây này rất là tốt. Đúng rồi, đúng là nó rồi. Mình lấy một ít mang về bán.
có tổ ong hay sao ấy. Đúng rồi, có tổ ong trong này. Ôi, tổ ong này nó ở sâu này làm sao mà lấy được. Cửa hang còn bé tí nữa. Làm nào lấy được nhỉ? Tổ này chắc nhiều mật lắm này. Đông quân. Làm nào mà lấy được nhỉ? Này chỉ còn nước đập đá thôi. Mà cái chỗ đá này như thế này chắc dễ đập thôi. Bỏ bùi lại. Lửa phun. Nhìn tưởng dễ, không dễ dàng gì. Đá cứng lắm. Này chắc phải có búa mới xì beng may ra mới lấy được. Cửa hàng thì bé tí, đá thì dày. Cái này không có búa thì không thể đập được. Chắc bỏ cuộc rồi. Quanh đây chắc còn. Mình lên trên này tìm xem như thế nào.
vừa cắn xong. Mặt